Tôi không ngờ các bạn vẫn có thể tìm thấy tôi vào thời điểm này. Tôi thậm chí nghĩ tôi sắp chết rồi. Hôm nay tôi sẽ không đoán chân trái chân phải nữa. Theo quy tắc cũ, nếu bạn thấy thì hãy bình luận hoặc để lại bình luận người máy ở bên phải. Hãy cho tôi biết tôi không lạnh. Được rồi, không nói nhiều. Chúng ta hãy trực tiếp bắt đầu câu chuyện nhỏ trước khi đi. Ánh nắng buổi sáng xuyên qua khu rừng rậm rạp. Không khí vẫn mang một chút se lạnh. Anh Son cũng đã sớm đến khu rừng. Tôi sẽ dành một ngày cuối tuần ngắn ngủi ở đây. Sau chuyến đi bộ dài, anh ấy cảm thấy rất mệt. Tuy nhiên, thật may mắn khi tìm thấy một địa điểm xây dựng phù hợp. Chính là cái cây đại thụ ngay trước mắt này. Anh ấy nhanh chóng xếp gọn ba lô và bắt đầu công việc xây dựng. Bởi vì có rất nhiều tre hoang mọc trong rừng. Vì vậy, anh Son cũng chuẩn bị sử dụng tre là vật liệu chính để xây dựng nơi trú ẩn. Sau đó, anh ấy đã tạo ra một khối gỗ từ tre, giúp anh ấy dễ dàng leo lên leo xuống trong quá trình lắp đặt. Qua sự quan sát cẩn thận của anh ấy, các bước xây dựng nơi trú ẩn sớm chỉ xuất hiện trong tâm trí anh ấy. Đầu tiên sử dụng tre quấn quanh thân cây, xây dựng không làm chậm. Tại nơi chuyển giao, anh Son đã sử dụng ốc vít để củng cố chắc chắn. Sau đó, anh ấy đã gắn kết những khúc tre có cùng chiều dài, lần lượt đặt chúng lên mép khung nâng đỡ, tạo thành một cầu thang dốc. Để dễ dàng di chuyển qua lại, anh ấy đã cắt gỗ theo kích thước của cầu thang, dùng đinh sắt cố định chúng lên trên. Nhìn thấy anh Son đang tự nhiên đi lại trên đó, tôi, người sợ độ cao, lúc này đã chân run rẩy. Về việc lát đặt mặt bàn, anh ấy vẫn chọn những bo mạch chủ này. Trước tiên, hãy cắt chúng theo kích thước của. Sau đó sử dụng công cụ để chia làm hai từ giữa, bạn nhận được một bo mạch chủ. Tuy nhiên, nếu muốn phủ lên trên nó một cách phẳng phiu, bạn cũng nên làm sạch lớp màng ở giữa bo mạch chủ. Nhờ vào nguồn tài nguyên phong phú trong rừng rậm, điều này cũng khiến anh ấy gặp khó khăn trong quá trình. Không cần phải lo lắng về việc không chấp nhận tài. Sau khi bàn làm việc được dọn Ngoài ra, giai đoạn biến rất không đồng nhất. Tiếp theo chỉ cần khắc lại cấu trúc nâng chậm, chúng ta có thể hoàn thành nền tảng của nơi trú ẩn. Trước tiên hãy sử dụng tạo ra khung của nền tảng ở trên. Phần chuyển tiếp vẫn được gia cố bằng đinh sắt. Vì anh Son sẽ xây dựng một nơi trú ẩn trên nền tảng. Do đó, để bảo đảm sự vững chắc của nơi trú ẩn, anh ấy cũng đã lắp thêm một số rầm ngang ở giữa khung. Điều này khiến anh ấy cảm thấy thoải mái hơn khi ở nhà. Tiếp theo là việc lắp đặt mặt bàn bếp. Về cơ bản không có gì so với phương pháp trước đó, vẫn là các cây tre theo kích thước trước. Sau đó chia làm hai từ giữa, cuối cùng làm sạch cơ hoành ở giữa là được. Khi tất cả các vấn đề về bo mạch chủ được giải quyết, bạn có thể chuyển đến nền tảng để bắt đầu đặt mặt bàn. Mặc dù khung của nền tảng thỉnh thoảng vẫn lắc từ bên này sang bên kia, nhưng điều đó không ảnh hưởng chút nào đến tốc độ xây dựng của anh. Và anh ấy không sử dụng ốc vít để củng cố phần giao trên bo mạch chủ, mà là sử dụng dây thép để buộc chặt. Như vậy có thể tránh được một cách hiệu quả. Đinh sắt gây hư hỏng khung bên dưới. Sau khi hoàn thành, anh ấy đã đi lấy một số khúc gỗ. Tôi dự định sử dụng chúng để xây dựng ở rìa của nền tảng. Dù sao thì nơi trú ẩn cũng được xây rất cao. Nếu tôi ngã xuống trong quá trình leo lên leo xuống, nếu vậy thì không tốt. Sau đó, anh ấy có thể sử dụng những khúc gỗ này dựng khung chính của nơi trú ẩn lên trên. Do anh Son sẽ thực hiện tất cả các bước lắp đặt, tất cả đều được ghi nhớ trong tâm trí tôi. Mỗi liên kết anh ấy có thể kết nối hoàn hảo. Vị trí này được dành riêng ở phía trước nền tảng, còn anh Son thì biến nó thành một ban công ngoài trời. Như vậy, vào buổi tối bạn vẫn có thể thưởng thức những món thưởng thức phong cảnh, là việc lắp đặt mái nhà của nơi trú ẩn. Anh ấy vẫn sử dụng những tấm gỗ đã xử lý này, bởi vì vị trí hiện tại của anh Son chính là mưa, nơi có nhiều nước. Do đó, việc xây dựng như thế này sẽ giúp nước mưa nhanh. Việc xây dựng tường rất đơn giản. Chỉ cần kết nối tốt bo mạch chủ, cát được gắn chặt giữa khung. Để tăng cường khả năng chống rò rỉ trong nhà, anh Son cố gắng thu nhỏ khoảng cách giữa các bảng mạch chính. Trong quá trình này, anh ấy cũng đã dành sẵn vị trí cho cửa ra vào và cửa. Lúc này, hình dáng của nơi trú ẩn cũng dần dần lộ ra. Xét đến việc nhà trú ẩn được dựng lên rất cao, vấn đề an toàn đương nhiên không thể xem nhẹ.
Do đó, anh ấy cả cầu thang và sân thượng đều được trang bị tay vịn. Khi di chuyển qua lại như thế này, bạn không cần phải lo lắng nữa. Khi công việc xây dựng hoàn thành, màn đêm cũng lặng lẽ buông xuống. Sau một ngày bận rộn, anh Son cũng rất mệt mỏi. Không kịp ăn trưa nên tôi đã quay lại nơi trú ẩn. Tôi đã nằm xuống nghỉ ngơi rất sớm.